Hiện tượng hồi dương của người sắp chết. Từ trước tới nay, trên thế giới ghi nhận nhiều trường hợp chết lâm sàng hoặc bệnh nặng cơ thể gần như mất hết năng lượng, nhưng bỗng nhiên khỏe mạnh, ăn uống, nói năng lưu loát xong rồi bất ngờ ra đi như ngọn đèn dầu phụt lửa lúc sắp tắt, người ta thường gọi hiện tượng này là hiện tượng hồi dương. Hiện tượng hồi dương của người sắp chết. Hồi quang phản chiếu là hiện tượng một người đang bị bệnh nặng, cơ thể suy yếu, đột nhiên trở nên tỉnh táo, thân thể khỏe mạnh, hoặc nói cười sảng khoái, muốn ăn uống. Thông thường người bệnh rơi vào trường hợp này thì khoảng 2 tiếng đồng hồ sau sẽ tử vong. Hiện tượng này được ví với hình ảnh ngọn đèn trước khi tắt, ánh lửa tự nhiên rực sáng. Để giải thích cho hiện tượng kỳ lạ này, có giả thiết cho rằng khi một người chuẩn bị qua đời là bước sang thế giới khác, linh hồn của người đó sẽ rút dần khỏi thể xác, từ chân, bụng, tay, cuối cùng là trái tim và trí não. Khi trí não nhẹ nhàng, an yên, không còn bị ảnh hưởng của vật chất, người đó có thể trở nên tỉnh táo và mạnh mẽ đặc biệt. Có giả thiết lại giải thích về mặt tình cảm, nói rằng thời điểm cận kề cái chết là lúc con người ta khao khát sự sống nhất và muốn tạo những kỷ niệm vui vẻ cuối cùng với người thân, vì vậy đã xảy ra hồi quang phản chiếu. Khoa học cũng ghi nhận hiện tượng hồi quang phản chiếu, dù thật sự vẫn còn rất mơ hồ về cả cơ sở lẫn khả năng chứng minh, lý giải. Đến nay, câu trả lời cho hiện tượng hồi quang phản chiếu vẫn còn bỏ ngỏ. Một số triết gia và nhà thần học đã đưa ra giả thuyết rằng ý thức của con người nằm ngoài phạm vi hoạt động của bộ não. Ý tưởng này đã được đề xuất như một lời giải thích cho những trải nghiệm cận tử. Các nhà khoa học tuy phản đối giả thuyết trên nhưng cho đến nay vẫn chưa thật sự giải mã được bí ẩn của những hiện tượng bất thường này. Dấu hiệu của người sắp chết giúp bạn chuẩn bị tinh thần. Đau đớn có lẽ là triệu chứng đáng sợ nhất vào cuối cuộc đời. Chết vì ung thư thường gây đau đớn, nhưng điều này không đúng với mọi bệnh ở giai đoạn cuối. May mắn thay, có nhiều loại thuốc có thể kiểm soát cơn đau hiệu quả. Dù là bệnh gì đi nữa, khả năng nhận biết và giúp kiểm soát cơn đau cho người thân là vô cùng quan trọng. Khó thở là một trong những triệu chứng phổ biến nhất vào cuối cuộc đời. Tuy nhiên, có một số phương pháp điều trị đơn giản và hiệu quả có thể giúp giảm khó thở nhanh chóng, chẳng hạn như các bài tập thở sâu, kỹ thuật thư giãn, oxy và thuốc. Lo lắng là điều hoàn toàn bình thường vào cuối cuộc đời. Một người có thể bị đau hoặc khó thở trong quá trình hấp hối. Nó có thể gây khó chịu và đáng sợ, giảm cảm giác thèm ăn và khát. Khi cơ thể của một người tự nhiên ngừng hoạt động và chuẩn bị cho cái chết, nó không còn cần calo và dinh dưỡng từ thức ăn cung cấp. Mặc dù việc từ chối đồ ăn và thức uống vào cuối cuộc đời là điều bình thường, nhưng điều này có thể khiến gia đình họ lo lắng. Điều quan trọng cần hiểu là khi ai đó sắp chết vì bệnh nan y, nhu cầu ăn ít hơn là điều tự nhiên và không thực sự đẩy nhanh quá trình chết. Hầu hết người bệnh đều bị suy giảm nhu cầu ăn uống. Nếu bạn đang chăm sóc cho người thân đang có dấu hiệu mất cảm giác ngon miệng, bạn nên cho người thân ăn khi họ cảm thấy đói và uống nước đầy đủ. Đồng thời, bạn hãy giữ cho làn da quanh môi người thân được dưỡng ẩm bằng son dưỡng môi. Buồn nôn hoặc nôn, tình trạng ốm đau, thuốc men và các phương pháp điều trị khác có thể dẫn đến buồn nôn kèm theo hoặc không kèm theo nôn. Điều này có thể gây lo lắng cho cả bạn và người thân. Thuốc giảm buồn nôn, không khí trong lành, ăn nhiều bữa nhỏ và hạn chế mùi hôi là một trong những phương pháp điều trị mà bạn có thể thử để giúp người thân kiểm soát các triệu chứng này. Táo bón, nếu bạn đã từng bị táo bón, bạn biết nó có thể khó chịu như thế nào. Thuốc dùng để điều trị cơn đau và khó thở có thể gây táo bón. Các nguyên nhân khác của táo bón là do không hoạt động thể chất đủ, lượng chất xơ và dịch giảm và sự tiến triển của bệnh. Táo bón là một triệu chứng bạn phải lưu ý để ngăn chặn nó trở nên trầm trọng. Hãy hỏi bác sĩ hoặc y tá cách tốt nhất để kiểm soát nó. Mệt mỏi, một người bệnh sắp chết có thể ngủ nhiều vì họ không có đủ năng lượng. Ngủ nhiều cũng có thể là do cơ thể đang ngừng hoạt động. Thuốc người bệnh dùng cũng có thể gây buồn ngủ. Khó ngủ cũng rất phổ biến. Tách biệt với những người thân yêu. Khi ai đó gần chết, họ tự nhiên bắt đầu hướng nội và tách biệt khỏi thế giới xung quanh, bao gồm cả bạn bè và gia đình. Tuy nhiên, một số người có thể khao khát sự gần gũi với những người họ yêu thương. Dù thế nào, hãy cố gắng tôn trọng và quan tâm đến nhu cầu của họ. Mê sảng và bồn chồn, lú lẫn, kích động và không thể ngủ có thể xảy ra với một số người vào cuối cuộc đời. Mê sảng, đột ngột hành động bối rối và mất phương hướng, có thể do tiến triển của bệnh, lượng oxy đến não ít hơn hoặc do thuốc. Đôi khi táo bón hoặc mất nước thậm chí có thể gây mê sảng. Người bệnh có thể lo lắng về việc chọn khăn trải giường và quần áo. Họ thậm chí có thể bị ảo giác và nhìn thấy những người và những thứ không có ở đó.
hãy cho nhà bác sĩ biết nếu người thân của bạn đang biểu hiện bất kỳ hành vi nào trong số này. Đại tiểu tiện không tự chủ. Đại tiện và tiểu tiện không tự chủ đều phổ biến khi sắp chết. Khi đó, người bệnh không thể kiểm soát được việc đi tiểu tiện hoặc đại tiện. Đây có thể là kết quả của phẫu thuật hoặc bệnh tật, hoặc đơn giản là do người bệnh quá yếu nên không thể sử dụng nhà vệ sinh. Cuối cùng, khi các cơ giãn hoàn toàn, người bệnh thường sẽ giải phóng các chất trong ruột ra ngoài. Tay chân lạnh, bàn tay và bàn chân có thể trở nên lạnh hơn và da có thể trông tím tái. Điều này xảy ra vì tim không còn khả năng bơm máu nữa. Kết quả là, huyết áp giảm và da trở nên lạnh hơn. Môi và móng tay cũng có thể chuyển sang màu xanh lam hoặc tím. Tiếng nấc hấp hối, khi cơ thể mất đi phản xạ ho và khả năng nuốt, dẫn đến việc ứ đọng nước bọt trong cổ họng, dẫn tới những tiếng nấc hấp hối, sẽ được phát ra. Âm thanh này thường khiến gia đình người bệnh sợ hãi, thậm chí là đeo bám, dù nó hiếm khi gây đau đớn cho người bệnh. Việc hồi dương là những hiện tượng có thật, tuy nhiên chỉ có một số rất nhỏ sống lại là thật sự sống, còn lại đều sẽ chết sau khoảng vài giờ tỉnh táo trở lại. Vì vậy, để tránh rắc rối kiện tụng trong ngành y, các nước phát triển đã có quy định chặt chẽ về xác chết của con người. Trước khi qua đời, nhiều người bước vào giai đoạn không phản ứng với môi trường bên ngoài. Các báo cáo về trải nghiệm cận tử thường chỉ ra rằng người sắp chết nghe thấy những tiếng động bất thường, hoặc tiếng chính họ đã ra đi. Trong giây phút cuối cùng của một người, bác sĩ yêu cầu gia đình tập trung trong phòng bệnh, nắm tay bệnh nhân và thì thầm những lời an ủi trước khi điện tâm đồ hiển thị một đường thẳng. Nhiều người cho biết họ chứng kiến phản ứng tích cực của bệnh nhân khi những người thân yêu nói chuyện vào giây phút cuối cùng. Để tìm hiểu giác quan nào hoạt động cuối cùng trước khi cơ thể chết, các nhà khoa học của Đại học British Columbia theo dõi hoạt động não của 17 bệnh nhân khỏe mạnh, nhóm 18 bệnh nhân giai đoạn cuối có đáp ứng, nhóm 2, và 5 bệnh nhân giai đoạn cuối không phản ứng, nhóm 3. Các bệnh nhân được nghe 2 loại bài hát với 5 nốt. Bài hát thứ nhất chỉ có 5 nốt lặp lại, bài hát thứ hai có sự thay đổi về âm sắc. Những bệnh nhân khỏe mạnh được yêu cầu đếm số lượng bài hát khác nhau. Các nhà khoa học phát hiện mô hình hoạt động của não bộ những bệnh nhân ở nhóm 1 tương đương với các bệnh nhân nhóm 3, chứng tỏ mọi người vẫn có thể nghe thấy âm thanh xung quanh khi sắp qua đời. Nhóm nghiên cứu kết luận một số người vẫn có thể nghe được khi ở trạng thái không phản ứng vài giờ trước khi qua đời. Chúng tôi đã đưa ra bằng chứng cho thấy các bệnh nhân đang hấp hối không thể đáp lại những lời nói từ gia đình hoặc bác sĩ, nhưng họ vẫn có thể nghe và phản ứng về mặt thần kinh với các chuỗi kích thích đơn giản, nhóm nghiên cứu chia sẻ. Giác quan nào hoạt động cuối cùng trước khi con người chết? Thính giác là cơ quan hoạt động cuối cùng trước khi một người qua đời. Ảnh, Free Pick, kết quả nghiên cứu củng cố các giả thuyết trước đây, cho thấy thính giác là giác quan cuối cùng còn hoạt động khi một người sắp chết. Như vậy, lời khuyên rằng gia đình nên tiếp tục nói những lời thân yêu với người thân sắp ra đi càng lâu càng tốt là đáng tin cậy. Nhận được một số đặc điểm kỳ lạ của con người trước khi chết, có thể giúp gia đình biết cách chiều lòng người ốm vào thời khắc cuối cùng của họ. Con người từ khi sinh ra đến khi chết, có người sống đến 100 năm, có người 80 năm, cũng có một số người chỉ sống được 30, 40 năm. Sinh mệnh của con người ngắn hay dài liên quan đến rất nhiều yếu tố, ví dụ như bệnh tật, tai nạn. Con người ai cũng sẽ già đi và phải đối mặt với cái chết. Trước khi đến với thế giới bên kia họ đều sẽ có một số những dấu hiệu bất thường có liên quan mật thiết đến tim và não như hơi thở, nhịp tim, sắc mặt, hành vi. Mặc dù các triệu chứng không nhất thiết giống nhau, nhưng nó có thể được đánh giá bằng cách quan sát sự thay đổi của cơ thể so với bình thường. Vậy các triệu chứng của một người trước khi chết là gì? 1. Đổi màu da. 4 hành vi bất thường của con người trước khi chết ít người biết. Khi cái chết đến gần, việc lưu thông máu trong cơ thể sẽ giảm. Điều này khiến da của người sắp chết thường sẽ tái đi và có các màu tía, đỏ hoặc vết lốm đốm xanh. Điều này có thể xuất hiện đầu tiên ở lòng bàn chân. Ngoài ra, 10 đầu ngón tay từ ngoài vào trong sẽ biến đổi từ màu vàng sang màu đen, nếu màu đen hoàn toàn thì người đó đã chết. 2. Đột nhiên đi đại tiểu tiện không tự chủ. 4 hành vi bất thường của con người trước khi chết ít người biết. Mặc dù rất nhiều bệnh đều sẽ dẫn đến việc đại tiểu tiện không tự chủ, nhưng đối với người trước khi chết, việc đại tiểu tiện không tự chủ mang tính đột ngột, điều này chủ yếu là do các bộ phận trong cơ thể trước khi chết không được kiểm soát. Đặc biệt là khi đi đại tiện phân biến đổi màu, bình thường phân có màu hơi vàng hoặc màu vàng, lúc bị bệnh phân có thể có màu đen,
nhưng khi sắp chết phân lại biến thành màu trắng, hoặc lúc đi tiểu không ngửi thấy mùi khai mà là mùi vị chua đậm đặc, đây là những dấu hiệu rất nguy hiểm. 3. Hồi quang phản chiếu. Hồi quang phản chiếu có lẽ là hiện tượng thường thấy nhất trong cuộc sống, vốn dĩ người đang bị bệnh nặng, cơ thể suy yếu, không thiết tê. Không thiết tha thứ gì, đột nhiên lại muốn ăn thứ này uống thứ kia, ngôn ngữ rõ ràng, cười nói sảng khoái thể hiện trạng thái tinh thần vô cùng tốt, cảm giác giống như người không bị bệnh. Tuy nhiên tình huống này có thể không phải là chuyện tốt, mọi người trong gia đình đặc biệt cảnh giác. 4. Hành vi bất thường của con người trước khi chết ít người biết. Thông thường người bệnh rơi vào trường hợp này thì khoảng 2 tiếng đồng hồ sau sẽ tử vong. Hiện tượng này được ví với hình ảnh ngọn đèn trước khi tắt, ánh lửa tự nhiên rực sáng. 4. Thở ra khí lạnh. Thông thường, người khỏe mạnh bình thường thở ra hơi nóng, nhưng nếu người già yếu thở ra khí lạnh, điều này có thể là điểm báo trước của cái chết, có thể cho người già hà hơi trong lòng bàn tay để cảm nhận. 4. Hành vi bất thường của con người trước khi chết ít người biết. Trên đây là những dấu hiệu tham khảo của một người trước khi chết biểu hiện ra. Đặc biệt là người già xuất hiện bất kể tình trạng nào kể trên thì nhất định phải chú ý gọi bác sĩ kịp thời.